Elvis Presley hát It's Now or Never. Và bản thứ nhì là Doris Day hát là Que sera sờ vô. Rồi mở đầu với It's Now or Never. Cha cha, đô trưởng. Cho anh Quang anh dạy đọc cũng có những than phiền quá. Toàn là nhạc xì lâu nhiều quá. Cha cha. Đây là tiếng đó là điệu hát tiếng New York. Thank you.
Bây giờ các bạn take easy với Boston, ok?